Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với số thứ 9 của Tài chính quốc tế cuối tuần. Tuần này chúng ta lại cùng đồng hành cùng ông Trần Khắc Minh, nhà tư vấn đầu tư tài chính độc lập. Thưa ông Trần Khắc Minh, vậy là 1/4 năm 2021 đã trôi qua. Theo ông thì thị trường tài chính thế giới có điểm gì nổi bật trong thời gian qua hay không ạ? Chào quý vị, như vậy là chúng ta đã kết thúc quý đầu tiên của năm 2021 với một số nhận xét như sau. Trong 3 tháng đầu năm, chúng ta tiếp tục chứng kiến chính sách nới lỏng tiền tệ của các ngân hàng trung ương hàng đầu, ví dụ như là Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, ECB, BOE và một số ngân hàng trung ương lớn khác tiếp tục có những động thái cam kết rằng chính sách nới lỏng tiền tệ vẫn còn tiếp tục kéo dài, ít nhất là cho đến hết năm nay và năm sau. Riêng có ngân hàng trung ương Trung Quốc bắt đầu có một số động thái thắt chặt trở lại. Đồng thời, gần đây thì ngân hàng trung ương Nhật Bản cũng có một động tác tất nhiên là không lớn lắm về vấn đề mua lại trái phiếu. Cái này thì nguyên nhân có thể là do dự báo số liệu kinh tế khả quan hơn như bình thường. Đó là dự báo về GDP của Trung Quốc năm 2021 có thể vượt qua 8,1% và có thể lên đến 10% trong năm nay. Vẫn có một số điều chúng ta cần lưu ý, đó là chúng ta thấy hiện tượng gần đây là lợi suất trái phiếu ngắn hạn và 10 năm của chính phủ Mỹ và một số nước lớn ví dụ như là Đức, Pháp, Anh tăng nhanh. Nó có thể gây lo ngại ngắn hạn cho thị trường về vấn đề là lạm phát tăng nhanh có thể dẫn đến động thái thắt chặt tiền tệ. Tuy nhiên là Cục Dự trữ Liên bang Mỹ đã trấn an rằng đó là biểu hiện của việc khôi phục kinh tế chứ không có gì đáng lo ngại. Quan điểm của ECB thì có vẻ bảo thủ hơn và họ nói rằng có thể họ xem xét vấn đề này một cách nghiêm túc, nhưng hiện tại thì cũng chưa có động thái gì lớn. Do đó, như tôi đã đánh giá về vấn đề này trong mấy số trước thì nó chỉ gây lo ngại ngắn hạn trên thị trường chứng khoán và một số thị trường tài chính. Các nhà đầu tư tham gia thị trường đã hiện tại theo tôi đánh giá là đã bỏ qua lo ngại về vấn đề lạm phát ngắn hạn và biểu hiện rõ nét nhất là các thị trường chứng khoán chính và lớn tiếp tục tăng trưởng, điển hình là thị trường chứng khoán Mỹ. Trong thị trường hàng hóa, tất nhiên là trừ vàng thì cũng vẫn tiếp tục đà tăng mạnh mẽ. Cuối tháng 3 chúng ta thấy rằng là làn sóng thứ 3 về bệnh dịch Covid tiếp tục làm cho một loạt các nước ở châu Âu phải phong tỏa hay còn gọi là cách ly xã hội một phần hoặc toàn phần. Điều này thì dẫn đến lo ngại rằng có thể làm cho kinh tế khu vực Liên minh châu Âu sẽ hồi phục chậm lại hơn là kỳ vọng của giới phân tích. Ngoài ra thì chúng ta thấy rằng là có một cái hiện tượng tương đối là hiếm có, đó là việc con tàu khổng lồ 220.000 tấn chở đầy container làm tắc nghẽn kênh Suez, dẫn đến rối loạn tạm thời về chuỗi cung ứng, cho thấy rằng là việc đảm bảo lưu thông hàng hóa là một vấn đề rất lớn và có thể làm cho chuỗi cung ứng toàn cầu rối loạn bất cứ lúc nào. Chúng ta nên biết rằng là kênh Suez chiếm khoảng 13% tổng lưu lượng giao thương hàng hóa giữa khu vực châu Âu và phần còn lại của thế giới. Hiện tại thì mặc dù đã giải phóng được con tàu ra khỏi chỗ mắc cạn, nhưng có lẽ là để khôi phục lại chuỗi cung ứng
như trước đó thì chắc là cần phải một thời gian nữa. Quý 2 năm 2021 đã bắt đầu bằng một kỳ nghỉ lễ Phục sinh khá dài. Chúng ta có cần lưu ý gì trong tuần tới hay không thưa ông? Ngay trước kỳ nghỉ lễ Phục sinh khá dài thì Tổng thống Mỹ Joe Biden đã trình Quốc hội kế hoạch kích thích kinh tế thông qua đầu tư công, chủ yếu vào hạ tầng cơ sở, giao thông công cộng khá lớn, gần 3.000 tỷ đô la Mỹ. Thị trường phản ứng tích cực với thông tin này. Ví dụ như là chỉ số S&P 500 lần đầu tiên vượt qua mức 4.000 điểm. Chỉ số đồng đô la Mỹ đang tăng mạnh thì quay đầu giảm xuống, điều chỉnh. Hàng hóa tiếp tục tăng trưởng. Riêng vàng thì hồi phục sau khi về đến mức 1.678 đô la Mỹ một ounce. Thường thì thị trường khi bắt đầu giao dịch trở lại sau một kỳ nghỉ dài, theo kinh nghiệm thì sẽ có biến động giá khá mạnh ngay khi mở cửa. Do đó là tất cả những nhà đầu tư có kinh nghiệm trên thị trường tài chính quốc tế đều rất thận trọng và phòng ngừa rủi ro nghiêm ngặt khi mà tham gia giao dịch trong thời điểm thị trường mới mở cửa. Một trong những kinh nghiệm nữa đó là khi tăng trưởng quá nhanh, ví dụ như là các chỉ số chứng khoán mà tăng nhanh quá thì tiếp theo ngay sau đó có thể sẽ tăng tiếp một chút nữa rồi điều chỉnh. Cho nên là tuần tới chúng ta cần thận trọng theo dõi thật kỹ thị trường. Chúng ta cũng lưu ý rằng theo như dự báo và sau đó thì chỉ số non-farm payroll đã có một chỉ số tốt vượt xa so với dự báo. Nó có thể làm cho đồng đô la mạnh trở lại và dẫn đến là các hàng hóa định giá bằng đô la, bao gồm cả vàng, có thể sẽ điều chỉnh ngay trong tuần tới. Nhiều nhà đầu tư tài chính vẫn cho rằng có rất nhiều cơ hội lớn đang đến trong thời gian tới với các thị trường tài chính như là thị trường chứng khoán, thị trường hàng hóa, thị trường bất động sản, vân vân. Ông có đánh giá như thế nào về sự lạc quan này? Một sự lạc quan có thể nói là đang bao trùm thị trường lúc này không ạ? Hiện tại thì sự lạc quan đang bao trùm tất cả các thị trường, bao gồm cả những thị trường sơ khai. Trong tuần vừa qua thì cũng xin chúc mừng là thị trường chứng khoán Việt Nam lần đầu tiên chỉ số VN Index đã vượt và đóng cửa ở mức 1.224 điểm. Đây là điểm số cao nhất trong 20 năm kể từ khi thành lập thị trường chứng khoán Việt Nam. Tuy nhiên, tâm lý cũng là thứ rất hay thay đổi. Cho nên là hiện tại rất lạc quan, không có nghĩa là sự lạc quan này sẽ kéo dài quá lâu. Nó có thể có những biến cố về cơ bản, có những tin bất lợi xảy ra sẽ làm cho tâm lý thay đổi rất nhanh. Do vậy chúng ta, những nhà đầu tư cần bình tĩnh để tránh cuốn theo đám đông, theo hội chứng FOMO, tức là hội chứng sợ lỡ mất cơ hội và hành động vội vã trước khi suy tính thật kỹ. Điều này có thể gây thiệt hại cho chính bản thân họ. Xét riêng về thị trường chứng khoán nói chung ở Mỹ cũng như là châu Âu thì trong trung hạn chưa có dấu hiệu gì gọi là nghiêm trọng, nhưng ngắn hạn, cụ thể là trong quý 2 có thể sẽ điều chỉnh xuống. Mặc dù là điều chỉnh xuống đó thì cũng chỉ là điều chỉnh mang tính kỹ thuật thôi, bởi vì nó chưa thực sự đáng lo ngại khi mà dự báo về tốc độ hồi phục kinh tế, tốc độ tăng trưởng việc làm chưa có gì thay đổi nghiêm trọng. Dự báo về chính sách tiền tệ và tài khóa cũng chưa thu hẹp trong ngắn hạn. Thị trường hàng hóa, nhất là thị trường nông sản, kim loại cơ bản, tôi đánh giá vẫn tiếp tục tăng giá. Riêng vàng
Nếu có thể hồi phục vượt qua khu vực 1755, 1765, đặc biệt là vượt qua 1755 đô la Mỹ một ounce, có thể sẽ tiếp tục hồi phục lên vùng 1790 đến 1830 đô la Mỹ một ounce hoặc cao hơn. Dầu lửa, dầu thô có thể tiếp tục dao động trong một khoảng hẹp, đó là từ 58 cho đến 62 đô la Mỹ một thùng. Tuy nhiên mức điều chỉnh thấp nhất trong ngắn hạn tuần tới có thể sẽ diễn ra nếu có thông tin bất lợi cho giá dầu, đó là sự tăng tốc khai thác của các nước thuộc OPEC cộng hoặc sự mở rộng sản xuất của các nhà sản xuất đa phiến Bắc Mỹ dẫn đến nguồn cung ngày càng mạnh, thì giá dầu có thể điều chỉnh xuống sâu hơn. Tuy nhiên tôi vẫn đánh giá trong trung hạn năm nay cho đến đầu năm sau thì giá dầu thô về cơ bản vẫn ở mức tương đối cao. Giá bình quân có thể ở trên 50 đô la Mỹ một thùng. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả, để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới. Vâng, và ngày mai sẽ là một ngày khác. Xin cảm ơn ông đã chia sẻ những đánh giá cũng như phân tích cùng với các khán giả. Và xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi đón xem số 10 tiếp theo vào thứ Hai tuần tới để chúng ta có thể cùng tiếp tục theo dõi những xu hướng cũng như là sự phát triển của thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn.